Thời điểm cuối năm trước Tết âm lịch, nhu cầu mua nhà ở có thể ngay tại Hà Nội đang rất lớn. Các dự án chung cư mới nằm trong nội đô Hà Nội, gồm 4 quận nội thành là Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng và Hoàn Kiến, tiếp tục được quan tâm. Tuy nhiên, số lượng nguồn cung trên thị trường lại không nhiều. Vốn có nhiều kinh nghiệm đi tìm mua nhà ở khu vực nội đô, anh Sơn cho biết giá chung cư trong 4 quận nội thành hiện đang dao động từ 50 triệu đến trên dưới 100 triệu đồng một mét vuông. Bởi vậy, dù nhu cầu của người mua rất lớn nhưng không dễ tìm. Nội đô mà vừa cái số tiền mình có, vừa tầm tiền thì không hề đơn giản. Bỏ ra khoảng hơn 4 tỷ là mua được căn 2 phòng ngủ rồi. Thế là mình thấy là hài hòa. Nhưng nếu như bỏ ra khoảng 8-9 tỷ mà trên trung tâm của trung tâm thì nó lại quá với mức của mình. Cũng đã ở trung tâm 10 năm nay thì chưa thấy mất giá bao giờ cả. Mà chỉ có được giá hoặc bằng giá thôi. Bên cạnh đó, số lượng dự án mới tại 4 quận nội thành Hà Nội hiện rất ít ỏi. Nguồn cung chỉ đến từ một vài dự án vẫn còn quỹ căn đã mở bán. Đại diện dự án Hinode City tại quận Hai Bà Trưng cho biết, sát Tết âm lịch, lượng khách hàng quan tâm tới các căn hộ nội đô đang tăng cao. Mình có thể thấy rằng tất cả những cái khu mới tại nội thành thì bây giờ rất là khó để triển khai. Thứ hai là những cư dân, những khách hàng mà họ muốn sống trong nội thành ý, thì họ sẽ có cái nhu cầu ở thật và họ cần ở nhà ngay. Thay vì là những cái nhu cầu họ đầu tư, nhất là thời điểm này lại là trước Tết nữa, thì cư dân có thể nhận nhà và ở ngay trước Tết nữa, có thể đón ngay một cái Tết mới tại ngôi nhà mới của mình. Để mà có được những dự án mà đầy đủ tiện ích ở trong 4 quận nội thành, trung tâm của thủ đô Hà Nội thì phải nói là cực kỳ khan hiếm. Cái nhu cầu của khách hàng càng ngày càng đông, được gần các cái trung tâm hành chính, các cái tiện ích tập trung lõi. Thực tế, các căn hộ cao cấp ở nội đô có tỷ lệ lấp đầy cho thuê cao với giá tốt. Bởi vậy, phân khúc này không chỉ hấp dẫn người mua ở thật mà còn được các nhà đầu tư có tiềm lực tài chính mạnh săn lùng.